Bài hát gần đây của Đàm Tùng Vận giai điệu chạm đến hàng triệu trái tim. Có những bài hát không cần phải ồn ào để được chú ý, không cần phải bùng nổ ngay từ những nốt nhạc đầu tiên để trở thành tâm điểm, mà chỉ cần đủ chân thành, đủ tinh tế cũng đã có thể len lỏi vào cảm xúc của người nghe một cách rất tự nhiên. Và ca khúc gần đây của Đàm Tùng Vận chính là một ví dụ như thế. Một giai điệu nhẹ nhàng nhưng lại mang sức nặng của cảm xúc, đủ để khiến hàng triệu người dừng lại, lắng nghe và rung động. Ngay từ những câu hát đầu tiên, người ta đã có thể cảm nhận được một không gian rất riêng mà bài hát tạo ra, không quá cầu kỳ, không quá phức tạp, nhưng lại có một chiều sâu rất rõ ràng, như thể từng nốt nhạc đều mang theo một câu chuyện nhỏ, và khi những câu chuyện ấy nối tiếp nhau, chúng tạo thành một dòng cảm xúc liền mạch, dẫn dắt người nghe đi từ sự tò mò ban đầu đến sự đồng cảm sâu sắc. Giọng hát của Đàm Tùng Vận trong ca khúc này không phải là kiểu giọng khiến người ta choáng ngợp bởi kỹ thuật, mà là một giọng hát mang tính kể chuyện, nhẹ nhàng, mềm mại và rất gần gũi, như thể cô đang thì thầm một điều gì đó rất riêng tư, không phải để phô diễn mà để chia sẻ, và chính sự chia sẻ đó đã khiến người nghe cảm thấy mình được kết nối với bài hát theo một cách rất cá nhân. Có những đoạn trong bài hát mà giọng của cô gần như chỉ là một hơi thở, rất khẽ, rất nhẹ, nhưng lại đủ để khiến người ta cảm thấy tim mình trùng xuống, bởi vì đôi khi chính những khoảnh khắc nhỏ nhất lại mang lại cảm xúc lớn nhất, và Đàm Tùng Vận đã biết cách tận dụng điều đó để tạo nên những điểm nhấn rất tinh tế trong bài hát. Không chỉ dừng lại ở giọng hát, cách cô thể hiện cảm xúc cũng là một yếu tố quan trọng. Mỗi câu hát đều được đặt vào một trạng thái khác nhau, có lúc là sự dịu dàng, có lúc là nỗi nhớ, có lúc là một chút tiếc nuối, và chính sự thay đổi này đã khiến bài hát không bị đơn điệu mà trở nên sống động như một câu chuyện có nhiều cung bậc, nơi người nghe có thể tìm thấy một phần cảm xúc của chính mình. Khi bài hát được lan truyền trên mạng xã hội, phản ứng của khán giả gần như ngay lập tức bùng nổ, không phải theo kiểu ồn ào mà là một làn sóng cảm xúc lan rộng. Nhiều người chia sẻ rằng họ đã nghe đi nghe lại nhiều lần, không phải vì giai điệu quá bắt tai, mà vì cảm giác mà nó mang lại, một cảm giác rất khó gọi tên nhưng lại rất dễ nhận ra, đó là sự đồng cảm. Có người nghe bài hát vào buổi tối, khi mọi thứ xung quanh đã yên tĩnh, và cảm thấy như bài hát đang nói thay cho những suy nghĩ mà họ không thể diễn đạt thành lời. Có người lại nghe vào những lúc mệt mỏi, và tìm thấy trong đó một sự an ủi rất nhẹ nhàng, như thể có ai đó đang ở bên cạnh, không nói gì nhiều, nhưng đủ để khiến họ cảm thấy không còn cô đơn. Điều đặc biệt là bài hát không cố gắng ép người nghe phải cảm nhận theo một hướng cụ thể, mà để cho mỗi người tự tìm thấy ý nghĩa của riêng mình, và chính sự mở này đã khiến nó có thể chạm đến nhiều người theo nhiều cách khác nhau, tạo nên một sự kết nối rộng lớn nhưng vẫn rất cá nhân. Về mặt hình ảnh, những khoảnh khắc Đàm Tùng Vận thể hiện bài hát, dù là trên sân khấu hay trong phòng thu, đều mang một vẻ rất chân thật, không quá trau chuốt, không quá cầu kỳ, mà tập trung hoàn toàn vào cảm xúc. Ánh mắt cô khi hát thường không nhìn thẳng vào máy quay, mà như đang nhìn vào một ký ức nào đó, và chính ánh mắt ấy đã làm tăng thêm chiều sâu cho bài hát, khiến người xem không chỉ nghe mà còn cảm được nhiều hơn. Có thể nói, thành công của ca khúc này không nằm ở việc nó đạt được bao nhiêu lượt xem hay đứng ở vị trí nào trên bảng xếp hạng, mà nằm ở việc nó đã thực sự chạm đến trái tim của người nghe, bởi vì trong âm nhạc, không phải lúc nào sự nổi bật cũng đến từ những điều lớn lao, mà đôi khi chính những điều giản dị, chân thành lại có sức mạnh lâu dài nhất. Và khi nhìn lại toàn bộ hành trình của bài hát, từ lúc ra mắt đến khi lan tỏa rồi dần trở thành một phần trong danh sách những ca khúc được yêu thích, có thể thấy rằng Đàm Tùng Vận đã không chỉ hát một bài hát, mà đã kể một câu chuyện không có hình dạng cụ thể nhưng lại có thể được cảm nhận rất rõ ràng trong trái tim của những người đã lắng nghe. Cuối cùng, có lẽ điều khiến bài hát này trở nên đặc biệt không phải là nó hoàn hảo đến mức nào, mà là nó thật đến mức nào. Bởi vì khi một bài hát đủ chân thành, nó không cần phải cố gắng để chạm đến người nghe, nó sẽ tự tìm được con đường của mình, len lỏi qua từng cảm xúc, và ở lại đó lâu hơn bất kỳ điều gì khác, như một giai điệu nhẹ nhàng nhưng không bao giờ biến mất. Và rồi, khi bài hát của Đàm Tùng Vận đã đi qua những ngày đầu gây sốt, khi lượt nghe không còn tăng theo từng phút, nhưng vẫn đều đặn được tìm kiếm và chia sẻ, người ta mới bắt đầu nhận ra rằng sức sống của ca khúc này không nằm ở sự bùng nổ nhất thời, mà nằm ở khả năng ở lại rất lâu trong cảm xúc của người nghe. Một kiểu tồn tại âm thầm nhưng bền bỉ, giống như một giai điệu nhẹ nhàng nhưng cứ lặp đi lặp lại trong tâm trí mà không hề gây khó chịu. Có những người sau khi nghe bài hát lần đầu đã không có phản ứng quá mạnh, nhưng càng nghe lại, họ càng cảm nhận rõ hơn từng lớp cảm xúc ẩn bên trong, như thể mỗi lần nghe là một lần khám phá thêm một chi tiết mới, một sắc thái mới trong giọng hát của Đàm Tùng Vận, và chính sự tăng dần này đã khiến bài hát không bị cũ đi theo thời gian, mà ngược lại càng trở nên sâu sắc hơn. Một điểm đặc biệt khác là cách bài hát này gắn với những khoảnh khắc rất riêng của từng người. Có người nghe khi đang đi một mình và cảm thấy như bài hát đang đồng hành cùng mình trên con đường đó. Có người nghe khi đang nhớ về một ai đó và thấy từng câu hát như chạm đúng vào ký ức. Và cũng có người chỉ đơn giản bật lên trong một buổi chiều yên tĩnh và để cho cảm xúc tự trôi, không cần phải hiểu hết, chỉ cần cảm nhận là đủ.
Điều này cho thấy rằng Đàm Tùng Vận không chỉ hát một ca khúc mà đã tạo ra một không gian cảm xúc, nơi mỗi người có thể bước vào và tìm thấy điều gì đó thuộc về riêng mình. Và khi âm nhạc đạt đến mức độ đó, nó không còn là sản phẩm giải trí đơn thuần mà trở thành một phần trong trải nghiệm cá nhân của người nghe. Có những bình luận rất giản dị nhưng lại nói lên nhiều điều, như nghe xong thấy lòng nhẹ hơn hay không hiểu sao cứ muốn nghe lại, và chính những phản hồi tưởng chừng đơn giản ấy lại là minh chứng rõ ràng nhất cho sức mạnh của bài hát, bởi vì khi âm nhạc có thể thay đổi trạng thái cảm xúc của một người dù chỉ trong vài phút thì đó đã là một thành công rất lớn. Cũng có những người bắt đầu chú ý nhiều hơn đến Đàm Tùng Vận với vai trò ca sĩ, không còn chỉ xem cô là một diễn viên mà nhìn thấy ở cô một khả năng truyền tải cảm xúc qua âm nhạc, một khả năng không cần phải hoàn hảo về kỹ thuật nhưng lại rất mạnh mẽ ở sự chân thành, và chính điều đó đã mở ra một góc nhìn mới về cô trong mắt khán giả. Khi nhìn lại toàn bộ hành trình của bài hát, từ lúc được giới thiệu đến khi lan tỏa rồi dần trở thành một phần quen thuộc trong playlist của nhiều người, có thể thấy rằng nó đã đi theo một con đường rất yên tĩnh, không ồn ào nhưng lại rất chắc chắn, giống như cách Đàm Tùng Vận thể hiện nó ngay từ đầu, nhẹ nhàng, tinh tế và đầy cảm xúc. Và có lẽ, điều khiến bài hát này thực sự đặc biệt không phải là việc nó đã làm rung động bao nhiêu trái tim, mà là cách nó đã làm điều đó, không ép buộc, không phô trương, mà chỉ đơn giản là chạm vào đúng nơi mà cảm xúc tồn tại, rồi ở lại đó, rất lâu, rất sâu, như một giai điệu mà dù thời gian trôi qua, người ta vẫn có thể nhớ lại chỉ bằng một khoảnh khắc rất nhỏ.